Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn chiếc đèn pin mới của mình do Vivon Angel Eye E200R. Trong cái series E200 này thì do Vivon cho chúng ta ba cái lựa chọn. Cái lựa chọn thứ nhất thì ở đây là nhà sản xuất cung cấp cái led UV các bạn, cái led UV để khử khuẩn này. Cái lựa chọn thứ hai là cái đèn của chúng ta ở phía trên đầu đèn này sử dụng cái ánh sáng trắng nha các bạn. Còn cái phiên bản của mình là phiên bản E200R thì đây các bạn có thể thấy này, chúng ta có hai cái led màu xanh và màu đỏ. Ở đây là hai cái led Cree XP-E2. Cái led màu đỏ này thì có cái bước sóng là 625 nanomet. Còn cái led màu xanh lam này có cái bước sóng là 470 nanomet các bạn ạ. Ở bên hông thì các bạn có thể thấy này, ở đây chúng ta có ba cái led XPG3. Ba cái led này thì cho chúng ta cái độ sáng tối đa lên tới là 1000 lumen các bạn. Và cái nhiệt độ màu ở trên ba cái led này là 5000K. Nó rất là phù hợp để các bạn sử dụng hàng ngày. Cái ánh sáng 5000K là cái ánh sáng trung tính nha các bạn. Các bạn có thể dùng do Vivon Angel Eye E200R này giống như là một cái thiết bị trợ sáng khi quay phim chẳng hạn, rất là tiện lợi. Về cái thiết kế đấy thì các bạn có thể thấy này, chiếc đèn của chúng ta vô cùng nhỏ gọn các bạn. Có thiết kế rất là đẹp đúng không ạ? Và cái khối lượng của đèn nó chỉ là 82 gram các bạn, rất là thuận tiện để các bạn có thể mang theo sử dụng hàng ngày. Rất là đẹp đúng không ạ? Ở đây là cái clip cài của đèn các bạn. Clip cài rất là rắn chắc nha các bạn. Rất là chắc các bạn. Mình rất là ưng ý cái clip cài này các bạn. Tuy nhiên thì ở cái clip cài này có một điểm trừ là khi các bạn gắn vào nó rất là khó các bạn, rất là cứng. Việc tháo ra cũng rất là khó các bạn, rất là chắc. Nó đảm bảo cho đèn của chúng ta nó không bị rơi mà. Cái điểm trừ này thì nó cũng tùy theo cái cảm nhận cá nhân của các bạn. Có thể có bạn thích và các bạn không. Còn ở mặt sau này các bạn, mặt sau này thì là cái series của sản phẩm này. Các cái con ốc của sản phẩm ở đây các bạn, ốc lục lăng. Rất là dễ để chúng ta truy cập vào bên trong, thay pin trong trường hợp mà nó hết. Bởi vì ở trong này thì do Vivon trang bị cái viên pin Nipo có cái dung lượng là 1400 mAh. Cái viên pin này thì sau một thời gian thì nó sẽ chai dần đi. Các bạn có thể dễ dàng truy cập và chúng ta thay cái viên pin khác các bạn ạ. Các cái nút bấm của sản phẩm đấy các bạn này. Cái nút bấm được làm kim loại các bạn. Và nó được làm sáng bóng này, trông rất là đẹp đúng không ạ? Đấy, các cái vết cắt kim cương trông rất là tuyệt vời đúng không các bạn? Cả trên đầu đèn đấy nữa các bạn này. Cái viền thép này nó giúp cho chiếc đèn của chúng ta nó không bị xước các bạn, trông rất là đẹp. Và có một cái điểm duy nhất thì các bạn cần chú ý là cái led bên hông này các bạn. Cái led bên hông là cái mặt kính này. Cái mặt kính thì nhà sản xuất làm liền luôn. Bởi vậy trong quá trình sử dụng đó thì nó sẽ không tránh được cái việc nó bị xước. Và cái kính này thì chắc là có lẽ chúng ta phải liên hệ với do Vivon nếu như mà các bạn muốn thay nha. Bật đèn thì các bạn sẽ giữ chặt cái nút hông này thì nó sẽ truy cập vào cái mức sáng turbo này, mức sáng cao nhất này. Các bạn kích đúp. Kích đúp thì đèn sẽ truy cập vào cái mức sáng thấp nhất các bạn. Cái đèn ở giữa nó bật này. Các bạn bấm một lần nữa thì sẽ có hai đèn các bạn. Bấm một lần nữa thì ba đèn cùng sáng là cái mức sáng cao nhất. Các bạn có thể thấy này, cái pin ở trên E200R rất là mịn đúng không ạ? Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Ở cuối clip thì mình có test cái phần ánh sáng này rồi, dùng để quay phim rất là ok nha các bạn. Để tắt đi thì các bạn giữ trong 0,3 giây thì đèn nó sẽ tắt các bạn. Có một cái điểm mình cũng chưa thích lắm, đó chính là cái nét ở bên hông này các bạn, nó không trang bị chế độ nhớ nha các bạn. Khi các bạn bật đó thì nó sẽ luôn vào cái mức sáng thấp nhất. Các bạn có thể chọn cái mức sáng cao nhất bằng cách nhấn vào giữ này. Đó. Thế là sẽ có hai cái cách để các bạn truy cập. Nói chung là nếu như mà người bình thường như mình thích sử dụng cái mức sáng trung bình thì chúng ta không có cách nào để truy cập nhanh cả. Các bạn bắt buộc phải chuyển qua từ cái mức sáng thấp. Ở phía trên đầu đèn thì ở đây chúng ta có hai cái nét xanh đỏ các bạn. Để truy cập hai cái nét xanh đỏ này thì các bạn có thể giữ chặt này. Đó, khi các bạn giữ chặt thì nó sẽ chuyển qua cái chế độ nhấp nháy xanh đỏ này. Cái chế độ này làm cảnh báo rất là tuyệt vời các bạn. Các bạn giữ chặt để tắt. Để truy cập cái ánh sáng màu đỏ thì các bạn sẽ kích đúp này. Đó, kích đúp nó sẽ truy cập vào ánh sáng màu đỏ. Các bạn bấm một lần nữa thì chuyển qua chế độ nhấp nháy. Các bạn kích đúp, nó sẽ chuyển qua cái màu xanh lam các bạn. Bấm một lần thì nó sẽ chuyển qua chế độ nhấp nháy giống như là màu đỏ thôi. Giữ chặt để tắt. Tuy vậy thì có một cái điểm mình không thích ở đây, đó là chúng ta sẽ không thể truy cập nhanh cái ánh sáng màu xanh lam. Các bạn bắt buộc phải truy cập cái ánh sáng màu đỏ trước, sau đó chúng ta mới có thể chuyển qua cái ánh sáng màu xanh lam. Và với cái độ sáng lên tới 1000 lumen ở trên ba cái led bên hông này các bạn,
thì cái chế độ strobe ở trên Android E200R cũng rất là tuyệt vời. Để truy cập được cái chế độ strobe thì các bạn sẽ bấm 3 lần đấy các bạn. Đó, chế độ strobe này cũng rất là ok cho các bạn. Nó sẽ giúp các bạn làm một chiếc đèn tự vệ các bạn. Đó, nó sẽ gây lóa mắt tạm thời trong giây lát trong trường hợp các bạn bị đe dọa. Rất là ok đúng không ạ? Ở bên hông này thì Android được trang bị một cái cổng sạc USB-C. Và theo công bố của nhà sản xuất thì cái dòng sạc của nó là sạc nhanh, tối đa lên tới 2,4A. Ở đây mình có một cái thiết bị đo dòng sạc này, mình sẽ tiến hành test luôn này. Đó, các bạn thấy không? Cái dòng sạc lúc này là 4,7V 2A. Rất là nhanh đúng không ạ? Do cái viên pin ở trong đèn nó chưa hết hẳn, bởi vậy thì cái dòng sạc nó chưa lên tới mức tối đa cho các bạn. Ở trên Android E200R đấy thì mỗi khi các bạn bấm này thì cái đèn báo pin ở đây nó sẽ báo tình trạng pin các bạn. Trên này các bạn có thể thấy này, nhà sản xuất chia ra các cái mốc này, 25% này, 50%, 75% và 100%. Đó, rất là đơn giản để các bạn có thể kiểm tra cái dung lượng pin của đèn bất kỳ khi nào đúng không ạ? Các bạn có thể bấm nút ở trên này hoặc bấm nút ở bên hông, rất là tiện lợi đúng không ạ? Không chỉ được trang bị cái lỗ chip pop 1/4 này các bạn, Android E200R còn trang bị cái nam châm ở phía đuôi này các bạn. Cái nam châm này hút rất là mạnh nha, mình sẽ thử luôn cho bạn coi này. Bạn thấy rất là ngon đúng không ạ? Và cái lực ở trên cái nam châm này nó lên tới 900g các bạn. Cái lực rất là lớn, tránh cái đèn của chúng ta nó bị rơi các bạn. Nếu như mà trong khi các bạn đi cắm trại ạ, nếu như bạn không có cái chân chip pop để gắn cái này thì bạn có thể sử dụng cái nam châm ở trên này các bạn. Hai lựa chọn rất là tuyệt vời đúng không ạ? Và đây là cái lỗ để xỏ dây ở trên E200R các bạn. Cái lỗ xỏ dây rất là lớn các bạn. Bạn có thể thuận tiện xỏ các cái dây paracord yêu thích của các bạn này. Rất là đẹp đúng không ạ? Thiết kế của E200R thì phải nói là không thể chê vào đâu được các bạn. Vô cùng nhỏ gọn, bạn nhìn không? Rất là nhỏ gọn. Nhưng mà cái độ sáng lên tới là 1000 lumen. Nếu như ở cái phiên bản sử dụng cái nét ánh sáng trắng đó thì cái đầu đèn này cái độ sáng lên tới là 1650 lumen luôn các bạn. Và cái lớp ALOS trên sản phẩm này mình sẽ quay gần cho các bạn coi. Rất là mịn đúng không các bạn? Lớp ALOS ở trên đây rất là tuyệt vời. Và cũng không thể thiếu được đó là cái đóng gói của sản phẩm các bạn. Mình sẽ quay cho các bạn coi này. Các bạn có thể thấy này, cái hộp của Android được đóng gói rất là đẹp đúng không ạ? Ở trên này thì các bạn thấy không? Nhà sản xuất rất là thông minh. Họ làm hai cái ni lông nhỏ đây các bạn. Khi cần tháo ra các bạn bóp nó vào này thì nó mới trượt ra được. Đó. Đóng vào. Đó. Thiết kế rất là hay các bạn. Mình rất là thích cái thiết kế này nha. Mình sẽ mở ra cho bạn coi này. Ở trong này thì các bạn thấy không? Đóng gói rất là ngon. Chúng ta có một cái sợi cáp sạc USB-C này. Một sách hướng dẫn sử dụng này. Một cái dây đeo này. Và ngoài ra thì chúng ta còn được trang bị một cái lắp che cổng sạc nữa các bạn. Đó. Các cái đèn pin khác nhiều khi chúng ta mất cái lắp che cổng sạc này thôi, nhưng mà chúng ta phải mua với giá tới vài đô la lại cộng thêm cái chi phí ship nữa. Do Vivon rất là tử tế nha các bạn. Mình rất là thích cái điểm này. Cái này là trước đựng cái clip cài các bạn, mình tháo ra rồi. Ở đây chúng ta còn có thêm một cái dây buộc nữa các bạn. Đây là cái phiếu bảo hành các bạn. Sản phẩm của chúng ta thì được bảo hành 2 năm nha các bạn. Cái giá bán của sản phẩm này mình nhớ không lầm thì sau khi áp mã giảm giá nó còn khoảng cỡ 64 đô các bạn. Mức giá rất là tuyệt vời. Lát nữa mình sẽ để link và mã giảm giá ở phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo nha. Tổng kết lại với mức giá 64 đô thì mình đánh giá E200R là một sản phẩm rất là tuyệt vời các bạn ạ. Chúng ta có một chiếc đèn pin với cái cổng sạc USB-C tích hợp với dòng sạc nhanh lên tới 2,4A này. Các bạn có một cái lỗ chip pop 1/4 hoặc là cái nam châm đuôi để có thể dễ dàng làm việc rảnh tay này. Chúng ta có led bên thân với cái nhiệt độ màu 5000K này và cái ánh sáng rất là mịn, có thể dùng làm đèn trợ sáng khi quay phim này. Một thiết kế rất là đẹp với cái nút bấm được cắt kim cương sáng bóng như thế này các bạn ạ. Chế độ báo pin rất là trực quan này để các bạn có thể dễ dàng kiểm soát cái dung lượng pin trong đèn này. Các bạn có ánh sáng đỏ này, ánh sáng xanh lam để sử dụng cho nhiều cái mục đích khác nhau này. Còn rất nhiều những cái điểm tuyệt vời khác ở trong cái thiết kế của E200R. Thì hy vọng qua cái clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân.
Hẹn gặp lại các bạn ở trong các clip tiếp theo. Chào các bạn. Đây là mức sáng cao nhất. Đây là mức sáng thấp nhất. Mức sáng thấp nhất đây các bạn. Chỉ chạy một nét. Đây là mức sáng trung bình. Mức sáng trung bình thì đèn sử dụng 2 nét các bạn. Đây là mức sáng cao nhất. Đây là chế độ strobe. Đây là ánh sáng màu đỏ. Đây là chế độ nhấp nháy của ánh sáng màu đỏ. Đây là ánh sáng màu xanh dương. Màu đỏ, màu xanh dương. Chế độ nhấp nháy của ánh sáng màu xanh dương. Đây là chế độ nhấp nháy xanh đỏ nhé các bạn. Chế độ này làm cái đèn báo hiệu rất là ngon các bạn. Đây là hình ảnh do Vivon Angel Eye E200R khi gắn ở trên chân máy ảnh các bạn. Các bạn thấy không? Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Với cái lỗ chi pop 1/4 thì chiếc đèn pin của chúng ta rất là thuận tiện để các bạn có thể làm việc rảnh tay này, có thể phục vụ cho cái mục đích cắm trại các bạn ạ.